Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh da lợn lá dứa nè với nhân đậu xanh. Cách làm này thì bánh nó dai giòn, thơm lá dứa và béo ngậy từ nước cốt dừa. Bánh để sang ngày ăn vẫn ngon luôn. Bây giờ mời các bạn cùng xem video nha. Ở đây là mình có 100g đậu xanh khô ha, ngâm nở, sau đó thì mình cho nước vào để nấu cho nó chín. Ở đây là mình có lá dứa tươi sắc ra. Các bạn sẽ xay ra cho nó nhuyễn á, cái mình lọc mình lấy cái nước cốt lá dứa. Bột thì mình dùng 50g bột gạo, mình dùng bột gạo lọc nha, và 150g bột năng là một chén á. Đường là 120g, thêm chút muối cho bánh nó ngon. Nước lá dứa xay ra xong thì mình dùng 400ml ha, chọn cái lá dứa già nó sẽ thơm. Rồi bây giờ pha bột màu xanh trước, 50g bột gạo, 150g bột năng cùng với muối. Đường thì cái lớp này sẽ ngọt dừa thôi, thì cái phần nước các bạn cho hết vô để pha bột luôn. Mình sẽ thêm vào 2 giọt màu thực phẩm để giúp cái bánh của mình hấp nóng nó sẽ không có bị phai màu, cũng như là nó không có bị lợt quá đó. Khuấy cho bột tan đều, còn các bạn không thích cái màu thì mình không cần cho vô cũng được nữa. Rồi để qua bên cho nó nghỉ. Phần đậu xanh nó nấu chín, các bạn để cho nó khô thì mình thu được một chén vậy nè. Mình nấu khô thì cái bánh của mình nó vừa nha. Lớp này thì mình dùng 100g bột năng cùng với 50g bột gạo luôn, là 150g hai loại á. Thêm nửa chén đường 150g cùng với một chút muối, 400ml nước cốt dừa đặc nha, cho bánh nó béo ngon. Rồi các bạn cho cái phần đậu xanh vô trong cối để mình xay. Cối xay mini, cối này thì các bạn mua trong phần mô tả video mình có bán nha. Có 100 mấy mà xài cũng rất là bền luôn. Các bạn cho một phần nước cốt dừa thôi ha. Rồi mình xay, thì xay cũng nhanh lắm, nhấn xuống chút xíu là nó mịn nè, cũng dễ xay. Cái cối này là mình xài bằng điện ha. Các bạn sẽ pha bột luôn, mình cho 50g bột gạo, 100g bột năng nè, cho hết vào trong thao. Nửa chén đường, cái lớp này nó sẽ ngọt đậm đà, cùng với một chút muối. Nước cốt dừa hồi nãy còn lại nè, mình cho vào trong thao bột. Mình sẽ cho hết cái phần đậu xanh xay ra hồi nãy nè, cho hết vô cùng để mình trộn bột. Bánh da lợn mà có nhân đậu xanh vậy thì cái lớp đậu xanh này nó phải béo và ngọt, thì kết hợp với cái màu xanh lá dứa nó thơm thì nó mới vừa ăn ha. Mình khuấy đều cho bột nghỉ chút xíu, rồi mình hãy đem đi hấp. Trước khi hấp thì các bạn quét sơ dầu vào trong cái khuôn. Dùng khuôn nào thì các bạn cũng quét dầu một chút nha. Mình dùng cái khuôn nhựa thì mình khỏi cần hấp nóng, mình chỉ cần quét sơn lớp dầu cho nó đừng có bị dính thôi. Còn nếu các bạn dùng khuôn nhôm hoặc là những cái chén nhỏ nhỏ thì nhớ hấp nóng trước khi mà mình cho bột vô. Bắt nước sôi sẵn đi. Bây giờ mình sẽ cho một lớp ở bên dưới là cái lớp lá dứa nè, một lớp mỏng thôi. Khuôn này là khuôn bánh lăng hấp được nhiệt, nên là các bạn cứ yên tâm mà hấp ha. Mình cho hết vô xong rồi bây giờ bắt lên trên bếp để hấp. Các bạn nhớ hấp lửa lớn, tính từ lúc nước sôi là mình hấp cái lần này 5 phút là nó vừa. Trước khi hấp thì nhớ khuấy đều bột lại một cái. Đủ 5 phút là được rồi. Mình mở nắp ra nè. Bây giờ thấy cái lớp nó đặc thấy cái trên mặt bột nó đặc, mình sẽ gót tiếp cái lớp đậu xanh ở giữa. Lớp đậu xanh này là mình sẽ cho gấp đôi lượng bột so với cái lớp lá dứa để mình làm phần nhân nhân ở giữa nó sẽ dày hơn. Gót vô hết những cái khuôn luôn ha, rồi cái mình đậy nắp lại mình hấp tiếp. Lần 2 thì các bạn hấp 7 phút với lửa lớn. Đủ thời gian là bột nó đặc Các bạn cũng đừng có hấp mà nó dư quá, dư thời gian quá thì lớp nó dễ bị tách lắm. Mình xem chừng thấy cái lớp nó đặc là mình cho tiếp cái lớp kế lên được rồi. Cuối cùng là một lớp lá dứa nữa. 2 lớp lá dứa nó sẽ bằng nhau, và một lớp đậu xanh nó sẽ gấp đôi lớp lá dứa. Gót hết xong rồi các bạn sẽ hấp 15 phút với mức lửa trung bình cho bánh nó chín.
đủ thời gian là bánh nó chín rồi. Tổng cộng là mình gót 3 lớp. Các bạn thấy cái bột nó trong veo vậy là nó chín này ha, thơm mùi lá dứa quá chừng luôn. Bánh các bạn lấy ra thì mình nhớ chờ để cho nó nguội chút xíu ha, mình lấy ra khỏi khuôn nó mới dễ. Còn mà bánh còn nóng lấy ra nó dễ bị dính lắm, mà bột nó mềm nữa. Bánh da lợn nhân đậu xanh lá dứa, một món bánh truyền thống vừa ngon vừa dễ nè, mà mình để sang ngày ăn vẫn ngon luôn chứ nó không có bị cứng đâu. Đặc biệt là cái lớp bột mình pha kiểu này nó dai giòn sực sực luôn, ăn ngon mà béo béo nữa, thơm mùi lá dứa càng tăng thêm cái hương vị ngon cho bánh. Nó nguội thì mình lấy ra nó dễ như nè, nó tróc lóc các bạn gỡ ra hết luôn ha. Còn nếu mà mình ăn sang ngày thì cứ để yên ở trong cái khuôn đi, qua ngày mai hãy gỡ ra, tại vì gỡ ra các bạn sợ cái tay nó hôi tay thì bánh nó cũng không ngon. Mình gỡ ra hết luôn thì có mang bao tay thì nó cũng không có hôi bánh đâu. Rắc lên trên bánh một ít mè rang nữa cho nó thơm nè, một chút ăn vô nó có cái mùi mè giòn giòn kết hợp với đậu xanh béo béo nữa. Bánh da heo hay là bánh da lợn, cái màu lá dứa các bạn chọn lá dứa già thì nó sẽ đậm và thêm chút xíu màu thực phẩm để khi mà mình hấp nóng nó giữ được cái màu đẹp, nó không có bị sậm lại Nhìn bánh ngon quá chừng ha. Bột đơn giản vậy thôi, không có cần phải lấy trùng bột cầu kỳ gì hết, mà ra bánh vẫn ngon, đúng cái hương vị ngày xưa. Còn nếu mà các bạn không có thích hấp những cái khuôn nhỏ nhỏ thì mình đổ vào trong khuôn lớn mình hấp một lần luôn cũng được nữa. Thời gian hấp khuôn lớn thì nó gấp đôi khuôn nhỏ. Đây mình cắt ra nhìn ngon quá ha. Nhưng ở giữa nè, hai lớp bột lá dứa nó phủ đều, bột rất là dai, dai giòn và thơm nữa. Đó, các bạn thấy cái bánh da lợn là phải dai dai vậy nè, ăn nó mới ngon. Còn bánh da lợn mà nó mềm quá kết hợp với nhân đậu xanh nó mềm nữa thì ăn nó không ngon. Nhân thì nó hơi mềm mềm, nhưng mà lớp lá dứa là phải giòn, dai giòn và khô ráo, chứ không phải là nó bị ẩm ướt đâu. Một công thức làm bánh da lợn này thì các bạn cứ yên tâm ha, mình làm ra cái bánh rất là ưng ý luôn, vừa dai vừa thơm mà vừa béo nữa, độ ngọt là rất là đậm đà luôn Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video nha. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.